con á, đi về mẹ gì nhá. Đây là con những người diễn được. Con học bài gì? Ba ơi bà. À bà ơi bà. Mẹ yêu lứa. Xóa đi. Xóa chỗ nào? Ghi tên kìa. Hả? Ghi tên kìa. Ghi tên nào? Ghi tên với 123 ấy. Mình không biết tên nào. À, ừ. Trời ơi, xinh xắn quá. Giống như thiên thần. Xin chào, em giới thiệu đi, em tên là gì? Gọi tên là Ngọc Diệp ạ. Ngọc Diệp hả? Ngọc Mai nhưng mà chắc là cái này rồi thấy thật xạ rồi. Mấy tuổi là gì? Vậy là em Bố ơi. Ừ? Mà bố bữa nay con đi công viên. Con thấy này. Ba bà đi bãi gần con có thuộc vào đấy không? Đó. Có biết hát này. Ý là con là đi chẳng cần chạy về non ton. Mẹ tính nông thôn. Bài đấy là bài gì nhỉ? Ba bà đi bán đơn về và đi chẳng cần chạy về non ton. Sao vẫn đang hoạt động ở Ba đi ăn về và đi chẳng cần chạy về non Quỳ về, tao bắt đầu mua cô Long nha. ton. Ba đi ăn Chị đã trình diễn trên sân khấu được bao nhiêu lần rồi ạ? Vậy diễn là sân khấu cũng khá là nhiều lần rồi, không thể đếm được. Đầu cách là nhớ nào? Sao bị chấn thương không em? Thì nếu mà sợ thì cũng không thể diễn được ạ. bố. Chú. Ôi. Đừng có về nữa hát. Đừng có kêu vậy. Đây ba đi nó con kìa. Đâu? Đi đây. Em làm cái này được lâu rồi. Em mới theo được 8 năm rồi ạ. Đi thôi. Đi đây. Cái gì nó hiện gì thế à? Karaoke chứ. Ê, cái con là con đất da. Kéo xuống dưới trong cái về kìa. Hả? Bên cạnh. Kéo xuống dưới nữa đi. Kéo dưới. Kéo xuống dưới. Đây. Cạnh bên này. Không, Đây có mic bên nữa. lại lại hát cho con đấy. Đây. Nha. Hát đi một quay nào, hát đi nha. Mẹ bóp mồm mới hát gì? Ấy đang nghỉ ngơi rồi. Em đi nào? Bạn muốn con miếng con nhé. Đi đánh răng đi.